Đấy, bắt được rồi. Đây chiếc băng băng mini này, rất là bé xíu luôn. Wow, đây chiếc bao răng mình làm từ bìa giấy, bìa cắt tông. Mình đã cắt ở cái hộp nóng lạnh điều hòa ra, mình đã làm thành chiếc bao răng bằng bìa cắt tông to như này. Giờ mình sẽ quăng thử nhá. Yes. Ui, đau tay quá. Đây chưa? Đó. Bao răng bằng giấy DT nhé. Được. Bay về được. Lại một nữa nào. Ôi giời, không túm được thôi nhưng mà bay về được. Sợ đau tay. Yes. Ui ơi, cần túm được. Giới thiệu các bạn, đây là chiếc bom răng bằng bìa cắt tông nhá. Mình đã cắt từ cái hộp bình điều hòa nóng lạnh, có nhãn hiệu là Panasonic này. Với kích thước của mình là chiều dài là 50 cm, chiều rộng là 10 cm. Chiều bề ngang của nó là 10 cm này, chiều dài là 50 cm, từ đỉnh này đến đỉnh này là 50 cm. Đó. Rồi sẽ đi thử nha. Đó, bay về đấy.